Chào các bạn nhé, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ tiếp tục giới thiệu tới các bạn một bộ càng A, Mayer chế xe 4 bánh. Đây là bộ càng A Mayer chế xe 4 bánh. Càng áp thép này, phía dưới có một càng A, phía trên có một càng A. Ở đây là Mayer, bánh sẽ bắt ở đây này. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something. Làm bánh ở đây này. Ở đây là cặp bánh đây là một cặp bánh vành lốp không xăm và thông số là 410. Mâm này là mâm 10 inch này. Mâm 10 inch. Đường kính của quả này là 46 cm. I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, Mình sẽ gắn nó you vào. love me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nose. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? You'll get một bên này.
đỡ bộ càng trước nha. Bộ này khi mà gắn lên xe thì sẽ gắn thêm đôi tụt ở đây này, tụt phải gắn vào đây, chống lên đây. Đấy. Sẽ được bộ càng A này.